Iran không chỉ cung cấp UAV cho Nga trong chiến sự Ukraine, mà còn hỗ trợ các lực lượng ủy nhiệm chống lại Israel. Một cuộc chiến bí mật đã nổi sóng thành chiến tranh nóng. Alex Bichak nói thẳng như trâu già không sợ roi, Nga đã vượt qua ranh đỏ. Bất chấp mối quan hệ lịch sử với Israel, nơi có tới 30% dân số là người gốc Nga. Israel lật ghế trung lập, Patriot hồi sinh như cá lóc vượt đập. Israel vốn nằm im như cá tra dưới lớp bùn trong cuộc chiến Ukraine, nay đã lật ghế khi triển khai hệ thống Patriot từng bị cho nghỉ hưu. Việc Patriot xuất hiện ở Ukraine là cú phản đòn rõ ràng với chiến dịch ngăn chặn vũ khí phương Tây của Nga. Một cú lộ ngược dòng từ Tel Aviv. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tiếp tục ném đá ao bèo khi cáo buộc Nga sử dụng tàu chở dầu để phóng UAV tại các quốc gia châu Âu. Ông gọi đó là đội tàu ma, như những chiếc xuồng máy lướt qua sông mà không để lại tiếng động. Zelensky kêu gọi đóng cửa biển Baltic và các vùng biển khác với tàu dầu Nga, như giăng lưới chắn cá lóc vượt đập. Ông nhấn mạnh các lệnh trừng phạt phải đánh mạnh vào hoạt động buôn bán năng lượng và toàn bộ hạ tầng của đội tàu Nga. Một lời kêu gọi như tiếng trống báo lũ, mong Mỹ và phương Tây gom rơm trước bão. Tên lửa Tomahawk vào cuộc Mỹ thả câu nhưng chưa giật. Phía Mỹ, Phó Tổng thống Vance cho biết Nhà Trắng đang xem xét khả năng cung cấp tên lửa hành trình tầm xa Tomahawk cho Ukraine. Trước đó, báo Wall Street Journal và The Telegraph đưa tin Zelensky đã trực tiếp đề nghị Tổng thống Donald Trump về thương vụ này. Khi được hỏi liệu Mỹ có bán Tomahawk cho các nước NATO để họ chuyển giao cho Ukraine hay không, ông Vance trả lời, chúng tôi chắc chắn đang xem xét. Nhưng quyết định cuối cùng vẫn nằm ở Tổng thống Trump như người cầm cần câu. Chưa biết khi nào giật cá. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko gáy vai như gà trống giữa sân đình. Trong khi đó, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko không ngồi yên. Ông chỉ trích NATO vì đe dọa bắn hạ máy bay Nga và Belarus vi phạm không phận. Ông nói như người hàng xóm bị mất gà, không thể hành xử như vậy được. Hàng xóm không đối xử với nhau kiểu đó. Lukashenko lấy ví dụ các chuyến bay qua Beloskia, Bucha, và cho biết Belarus đã chủ động cảnh báo Ba Lan về 9 đến 12 UAV bay qua lãnh thổ. Vậy giờ họ sẽ bắn hạ máy bay của chúng tôi chỉ vì chuyện đó ư? Một câu hỏi như tiếng gà gáy giữa đêm, khiến NATO phải giật mình thức giấc. EU dựng bức tường UAV chặn lưới giữa trời. Trước nguy cơ UAV Nga bay như cá lóc vượt đập, các bộ trưởng quốc phòng từ 10 nước EU ở sườn đông NATO đã họp trực tuyến, nhất trí xây dựng bức tường UAV. Ủy viên quốc phòng EU Andrius Tubilius cho biết, ưu tiên trước mắt là hệ thống phát hiện UAV hiệu quả, như giăng lưới bắt cá giữa mùa nước nổi. Tuy nhiên, bức tường này có thể mất 1 năm để hoàn thành.